Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc mẫu hoa hồng ghép cánh. Mình dùng len mưu cô tông và kim móc 2.5mm. Tạo một vòng tròn ma thuật, móc vào vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Kéo dây để kết hàng. Kết hàng bằng một mũi trượt. Nên cho mình một bính. Ở mỗi chân mũi móc 2 mũi đơn cùng chân mũi. Hết hàng số 2, chúng ta sẽ được 12 mũi đơn. Kết hàng số 2 bằng một mũi trượt. Lên một bính. Móc vào chân mũi đầu tiên một mũi đơn. Chân mũi thứ hai móc 2 mũi đơn cùng chân mũi. Lặp lại cho đến hết hàng số 3, chúng ta sẽ được 18 mũi đơn. Kết hàng số 3 bằng một mũi trượt. Lên một bính. Móc vào chân mũi đầu tiên một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba móc 2 mũi đơn cùng chân mũi. Các bạn lặp lại cụm vừa trên cho đến hết hàng số 4, chúng ta sẽ được 24 mũi đơn. Hàng số 5, số 6 và số 7, các bạn móc tăng mũi như công thức nhé. Gặp lại các bạn sau khi kết thúc hàng số 7. Ở hàng số 8, móc lên một mũi bính. Ở chín mũi chân mũi đầu tiên, mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Lên 2 mũi bính. Móc vào cùng chân mũi một mũi đơn. 4 chân mũi tiếp theo, mỗi chân mũi một mũi đơn. 2 3 4 Lên 2 bính. Móc vào cùng chân móc một mũi đơn. Lặp lại cụm này 6 lần. Chín chân mũi còn lại, mỗi chân mũi móc một mũi đơn.
kết hàng ta được một cánh hoa to. Các bạn móc cho mình 3 cánh hoa tương tự như vậy nhé. Móc cánh hoa vừa, từ hàng số 1 đến hàng số 6, các bạn móc tương tự như cánh hoa lớn. Ở hàng số 7, lên cho mình một mũi bính. 8 chân mũi đầu tiên, mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Nên cho mình 2 bính, móc vào cùng chân mũi một mũi đơn. 3 chân mũi tiếp theo, mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Nên 2 bính, móc vào chân mũi một mũi đơn. Lặp lại cũng vừa rồi thêm 6 lần. Bảy chân mũi còn lại, mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Kết hàng bằng một mũi trượt, các bạn móc cho mình 3 cánh hoa vừa. Móc cánh hoa nhỏ, từ hàng số 1 đến hàng số 5, móc tương tự như cánh hoa lớn. Ở hàng số 6, 7 chân mũi đầu tiên, mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Móc thêm một mũi đơn vào chân mũi số 7, ta được 2 mũi đơn cùng chân. 4 chân mũi tiếp theo, mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Chân mũi kế tiếp, móc 2 mũi đơn cùng chân. Móc 3 cánh hoa nhỏ. Ở hàng số 6, lên cho mình 8 mũi bính. Quay lại và móc vào thân chân mũi số 7, một mũi trượt. Mũi tiếp theo, một mũi đơn. Chân mũi tiếp theo, một mũi nửa kép. Hai chân mũi tiếp theo, mỗi chân mũi một mũi kép đơn. Hai chân cuối cùng, mỗi chân mũi một mũi kép đôi.
bỏ qua hai chân mũi phía dưới, móc vào chân mũi thứ ba, một mũi trượt. Móc phần lá hoa hồng, tạo cho mình một nút thắt, lên 10 bính. Quay lại và móc vào thân chân mũi số 9, một mũi đơn. Tiến hành nhập kẽm. Mũi tiếp theo, một mũi lửa kép. Chân mũi tiếp theo, một mũi kép đơn. Ba chân mũi tiếp theo, mỗi chân mũi móc một mũi kép đôi. Chân mũi tiếp theo, một mũi kép đơn. Chân tiếp theo, một mũi nửa kép. Ở chân cuối cùng, móc cho mình 3 mũi đơn cùng chân. Tiến hành ghép cánh hoa, các bạn sử dụng keo nén để ghép lại cánh hoa, xếp các cánh hoa so le với nhau. Mình sẽ dùng một kẽm nhỏ để ghép phần hoa và phần cành. Các bạn quấn thân và ghép lá.
Vậy là chúng mình đã hoàn thành một bông hoa hồng ghép cánh. Các bạn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.